Cách đầu tiên, đi thăm thân hoặc là đi du lịch. Thì để sang Phần Lan bằng cách là đi du lịch hoặc thăm người thân thì các bạn phải xin visa du lịch. Phải có, nếu có người thân thì phải có thư mời, sau đó là bạn phải chứng minh tài chính, phải mua vé máy bay, book phòng khách sạn, có lịch trình đi lại cụ thể rõ ràng ở trong thời gian mà bạn xin visa. Thì thường những cái này các bạn nên theo các hướng dẫn của bên đại sứ quán hoặc là cái phòng xét duyệt visa ở Hà Nội thì nó sẽ cụ thể hơn. Cách thứ hai đó là đi du học. Ở bên Phần Lan thì có 13 trường đại học nghiên cứu và 22 trường đại học ứng dụng. Bạn có thể vào trang này nhé để nghiên cứu xem những cái danh sách của các cái trường đại học, và sau đó bạn sẽ tìm trong các trường đó những cái ngành học mà bạn muốn học, rồi tìm những cái yêu cầu cụ thể, yêu cầu nhập của trường ở trong đó. Một điểm quan trọng khi bạn tìm trường đó là bạn có thể Google xem là từ Helsinki là thủ đô của Phần Lan đến cái thành phố này là bao nhiêu xa, để bạn có thể biết được cái quãng đường nó là bao nhiêu xa. Vì thông thường là mình càng học những cái thành phố mà càng gần Helsinki thì sau này nó sẽ dễ đi lại, dễ đi du lịch hơn là ở những cái thành phố xa. Và đương nhiên ở Helsinki thì có nhiều trò vui hơn. Nếu bạn hoàn toàn tự tin về tiếng Anh thì bạn có thể tự xin, tự apply, tự nộp đơn vào trường để xin du học mà không cần phải qua trung tâm. Cái ưu điểm của cái việc qua trung tâm đấy là người ta đã làm nhiều và người ta biết đường đi nước bước, người ta sẽ chỉ cho mình là các cái bước tiếp theo là mình làm gì. Nhưng mà nếu bạn tự làm thì cũng không khó khăn đâu. Để tìm hiểu thêm nhiều thông tin hơn thì bạn có thể vào trang Facebook này, cái nhóm Welcome to Finland, và bạn có thể gia nhập thành viên và đăng nhập và hỏi những cái câu hỏi ở trong đó. Thì các bạn ở trên đó rất là nhiệt tình và các bạn ấy sẽ trả lời cho các bạn. Nhưng nói chung là những cái câu hỏi như là học trường nào hay là vân vân thì các bạn nên tự tìm hiểu, và sau đó thì mình có thể lên đấy hỏi mọi người đánh giá là trường này có tốt không hay là trường kia có tốt không, mình nên chọn trường nào đó. Nhưng đầu tiên thì mình nên có những cái hiểu biết cụ thể về cái gì mình muốn học và mình muốn học trường nào. Bản thân mình ngày xưa qua Phần Lan là đi theo con đường du học mọi người ạ. Mình sang Phần Lan năm 2008 để học cao học. Hồi đó thì mình cũng làm qua trung tâm, bởi vì đi làm rất là bận nên là mình nhờ trung tâm lo những cái thủ tục giấy tờ. Nhưng mà còn lại thì mình vẫn phải làm hết, như là viết thư, rồi làm CV, rồi đi mua bảo hiểm vân vân là mình phải tự làm hết. Trung tâm họ chỉ hướng dẫn cho mình các cái bước thôi. Gần đây thì có một cái dự án đang rất là gây tranh cãi, nhưng mà cũng mình thấy thì có rất là mang nhiều lợi ích cho học sinh Việt Nam. Đấy là đưa học sinh học cấp sang Phần Lan để học cấp 3 và học chương trình cấp 3 bằng tiếng Phần Lan hoàn toàn miễn phí. Thì còn nếu các bạn đi học đại học hay cao học hay tiến sĩ thì các bạn sẽ học bằng tiếng Anh. Còn trong trường hợp mà cả bạn tiếng Anh và tiếng Phần Lan các bạn đều không biết thì mình khuyên là các bạn hãy bỏ giấc mơ du học Phần Lan ra khỏi túi nhé. Sorry. Cách thứ 3, bảo lãnh đoàn tụ gia đình theo dạng vợ chồng. Nếu bạn không có tiền đi du lịch, bạn cũng không có nhu cầu đi học, đi du học, thì có một cách dễ hơn, đấy là bạn sẽ kết hôn với một người có quốc tịch Phần Lan và người ta sẽ bảo lãnh cho bạn qua Phần Lan. Sau đó sang đây thì bạn sẽ được nhận mọi chế độ chăm sóc bình thường và được hòa nhập vào xã hội Phần Lan. Còn làm thế nào để lấy được người Phần Lan thì mình không biết, cái đấy chắc là do duyên số. Cách 4 là sang Phần Lan theo diện xuất khẩu lao động. Thì có hai dạng xuất khẩu lao động là xuất khẩu lao động ngắn hạn và dài hạn. Ngắn hạn tức là ở bên này vào mùa hè người ta có những cái vụ mùa như là sang đây để đi thu hái trái cây hay là làm rau vân vân. Còn làm dài hạn ví dụ như là làm trong những cái nhà kính là trồng rau, hay là làm những công việc như là làm về điều dưỡng, chăm sóc sức khỏe, y tế, làm về lau dọn vân. Đó thì nó có hai cái dạng công việc như vậy. Tuy nhiên thì gần đây Phần Lan đang là một cái thị trường gọi là tiềm năng cho các cái công ty xuất khẩu lao động của Việt Nam. Tuy nhiên thì nó cũng có những cái khó khăn, ví dụ như là để mà bạn qua được Phần Lan xuất khẩu lao động thì nó có những cái quy định ngặt nghèo, như là bạn phải học tiếng này, bạn phải biết tiếng, không tiếng phần thì cũng phải biết tiếng Anh. Rồi nếu mà bạn đi làm những cái công việc như là điều dưỡng thì bạn phải học cái ngành điều dưỡng đấy và phải học tiếng Phần Lan để đạt một cái tiêu chuẩn nhất định nào đấy thì người ta mới cho bạn sang đây để đi làm. Rồi bạn phải hòa nhập được vào cái xã hội Phần Lan, bạn có là người dễ hòa nhập hay là không. Sang đây thì thời tiết mùa hè thì nó rất là đẹp, như mọi người thấy trời đang nắng rất là đẹp.
Nhưng mùa đông thì nó rất là khắc nghiệt, nhiều tuyết, trời lạnh và tối tăm. Nó không giống như ở Việt Nam mình, thì là không biết mọi người có hòa nhập được vào cái môi trường như vậy hay là không. Và mình được biết là có nhiều người sang đây còn bị lừa, tại vì là công ty xuất khẩu lao động họ thực ra họ không ở đây, họ cũng không biết được cái thực tế là như thế nào ấy. Họ sẽ đưa ra những cái bức tranh rất là đẹp và mọi người cứ tưởng tượng là sang đây thì rất là sung sướng vân vân và vân vân. Nhưng mà đến khi sang đây rồi thì mới biết là thực tế nó không như mình suy nghĩ đó. Cho nên nếu như mọi người mà muốn bỏ tiền đi theo dạng xuất khẩu lao động thì nên tìm hiểu những thông tin thật là kỹ càng. Cách thứ 5 để bạn định cư hay là sang Phần Lan sinh sống, đó là bạn đi theo con đường định cư theo dạng lao động tay nghề cao. Tức là bạn là người làm việc có trình độ và bạn được công ty của Phần Lan, hay là bạn xin được việc từ công ty của Phần Lan và bạn sang đây để làm việc. Ngoài ra thì chính phủ Phần Lan thì có một cái chương trình hiện nay đang thúc đẩy rất là mạnh. Đấy là chương trình thúc đẩy nhân tài, thu hút những cái nhân tài từ các cái nước, trong đó có cả Việt Nam, để sang Phần Lan sinh sống và làm việc, và chính phủ hỗ trợ rất là tốt. Sắp tới mình cũng có làm một cái hội thảo về chương trình thúc đẩy tài năng này cho phía Việt Nam và hướng tới các cái doanh nghiệp khởi nghiệp và các công ty mà có tiềm năng phát triển ra nước ngoài. Thì các bạn nhớ theo dõi kênh của mình để cập nhật những chi tiết về cái chương trình hội thảo này sắp tới nhé. Cái cách thứ 6, cách cuối cùng, đó là bạn sẽ định cư sang Phần Lan theo diện đầu tư. Đầu tư chính là bạn bỏ tiền ra để bạn kinh doanh tại Phần Lan. Thì cái cách bạn bỏ tiền thì có những cái hình thức sau. Thứ nhất là bạn có thể mua lại hoàn toàn một công ty ở Phần Lan để bạn điều hành quản lý công ty đó làm việc. Cái hình thức thứ hai là bạn sẽ góp vốn, hay là bạn góp vốn và mở một công ty ở bên Phần Lan cùng với một người khác mà có quốc tịch ở Phần Lan. Cái hình thức thứ ba đó là bạn sẽ mua lại một phần cổ phần của công ty và cùng quản lý hoạt động của công ty. Và hình thức thứ tư đó là bạn tự mở một công ty ở bên Phần Lan và quản lý công ty đó. Thì đây là hình thức là bạn bỏ tiền ra để bạn sang đây đầu tư. Tuy nhiên thì nó cũng có những cái điều mà bạn cần phải suy nghĩ khi mà bạn quyết định là sang Phần Lan. Thứ nhất là cái chi phí tối thiểu theo mình được biết đó là bạn phải có 4 tỷ. Cái thứ hai là bạn phải biết, nếu không biết tiếng Phần thì cũng phải biết tiếng Anh. Tại vì bạn sang đây bạn là kinh doanh mà, làm ăn kinh doanh thì bạn phải biết tiếng thì người ta mới thấy là bạn sang của bạn, mục đích của bạn sang đây là làm ăn. Cái thứ ba đó là khi mà bạn sang đây để đầu tư thì bạn phải xác định là 1 năm bạn phải ở đây ít nhất là 9 tháng để sau này khi người ta xét visa cho những cái lần tiếp theo thì người ta mới xét cho bạn. Còn nếu bạn chỉ sang đây bỏ tiền rồi bạn đi về Việt Nam sinh sống thì sau này bạn sẽ rất là khó khăn trong cái việc mà xin visa từ chính phủ. Một điều rất quan trọng nữa là cái hồ sơ lý lịch của bạn nó phải hoàn toàn trong sạch. Bạn không làm gì phạm pháp, không trốn thuế đó, và bạn phải có ít nhất cái công ty của bạn ở Phần Lan ấy phải kinh doanh trong thời gian ít nhất là 5 năm. Tại vì cái thời gian 5 năm là cái thời gian để mình sẽ xin visa để được ở lại Phần Lan, và người ta có cho bạn cái visa gọi là vĩnh viễn hay không, trước khi để ở lại Phần Lan hay không, thì ít nhất là bạn phải xác định là 5 năm bạn phải ở Phần Lan và mỗi năm là ít nhất là 9 tháng như vậy. Và công ty phải làm ăn có hoạt động và có kinh doanh, và nếu mà có sinh lời thì càng tốt. Thì mình khuyên bạn là nếu như bạn có ý định sang định cư ở Phần Lan theo diện đầu tư thì bạn nên nghiên cứu thật kỹ, chuẩn bị kỹ về mặt tài chính, và nếu mà tốt nhất ấy, thì mình nên thuê một luật sư, họ có cái sự hiểu biết về thị trường, về Phần Lan để họ có thể tư vấn cho bạn tốt hơn. Thì đây chính là 6 cách để bạn có thể sang được Phần Lan. Nếu bạn muốn biết nhiều thêm thông tin nữa về cuộc sống ở Phần Lan thì hãy nhớ bấm like, chia sẻ video của mình và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Chúc mọi người một ngày tốt lành. Bye bye. Hello mọi người, mình phải nhớ đăng ký YouTube của mẹ để biết nhiều hơn từ cuộc sống ở Phần Lan nhé. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuhiutti, eikä tämä poiko ämmät haittaa, sillä